萧炎破解了沈云那界的灵魂印记，得到第一关便打破了保持多年的最高纪录。紫妍带领8阶魔兽远古龙熊熊战吉神茂面对最后一关的挑战。Lúc này, kinh khí bạo phát đã liền hất văng mọi người ra xa, Khâu trưởng lão cũng bị thương nhẹ. Bên ngoài, 3 vị cựu đầu của đan tháp cũng không khá hơn. Tuy nhiên nén đau, họ lại tiếp tục truyền năng lượng vào quả cầu trước mắt để giữ cho tinh vực không bị sụp đổ. Còn bên trong, rất nhanh, Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa đã thoát ra khỏi phong ấn, nó liền gầm lên một tiếng thét chói tai, làm nơi đây như chấn động. Thấy vậy, Tiêu Viêm cùng mọi người vô cùng sợ hãi. Thế nhưng, bất chợt cái tên Mộ Cốt tiến về phía con rồng kia, thanh âm vang lên nói: "Chúc mừng ngươi thoát khỏi phong ấn, việc mà chúng ta thương lượng có thể tiếp tục không? Chỉ cần ở hồn điện 1 năm, ta sẽ thả ngươi đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: lão già này quả nhiên đã giao dịch với dị hỏa. Theo tầm mắt anh ấy nhìn ra xa, phía trước, Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa lạnh lùng đáp: "Giao dịch ta không quên, đợi ta dạo chơi khắp thế gian sẽ đến hồn điện." Nói như vậy là ngươi muốn đổi ý sao? Các ngươi muốn ta tin tưởng, ngươi đang nằm mơ sao? Nghe được lời này, sắc mặt Mộ Cốt lão nhân trầm xuống, còn phía xa, Tiêu Viêm cùng mọi người bây giờ mới thở phào. Thế nhưng phía xa, đột nhiên Mộ Cốt hướng về phía con rồng kia quát: "Mấy lão gia hỏa kia không thu thập được ngươi, ta sẽ cho ngươi nếm mùi đau khổ." Nghe vậy, con rồng kia gầm lên, sau đó nó liền quất cái đuôi khổng lồ đập xuống đầu lão gia hỏa Mộ Cốt, khiến hắn bị chấn bay ra xa. Thấy thế, trong tay Mộ Cốt, một tấm thẻ bài lập tức xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền bóp nát tấm thẻ bài trong tay làm ánh đen bạo phát. Nhất thời, khi kinh khí bạo phát thì phía sau Mộ Cốt cũng đồng thời xuất hiện một cái khe nứt không gian sâu thẳm. Từ bên trong đó, 3 tên người của hồn điện mặc hắc bào cũng từ từ đi ra. Phía xa, nhìn 3 tên tôn lão đồng thời xuất hiện, Tiêu Viêm cảm thấy kinh ngạc. Còn Khâu lão, ông lẩm bẩm nói: "Không ngờ đám người hồn điện lại bày ra trò này." Theo ánh mắt ông nhìn về phía trước, 3 tên tôn giả kia đã liền cất lời nói: "Mộ Cốt, để chúng ta chờ lâu như vậy, ngươi làm việc chậm chạp quá. Ngươi nghĩ đan tháp là mèo ba chân hay sao? Cùng ta kết trận ngăn cản Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa hấp thu tinh không chi lực." Dứt lời, hắn quát lớn nói: "Vạn hồn thôn linh trận." Thanh âm vừa dứt, 4 tên người của hồn điện lập tức kết ấn. Chỉ trong nháy mắt, hắc vụ đã ngập tràn nơi đây, tạo thành một màn chắn. Chứng kiến màn chắn này, con rồng kia gầm lên quát: "Nhân loại đáng ghét!" Dứt lời, Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa liền há miệng phun ra một đoàn tử hắc sắc hỏa diễm khổng lồ về phía 4 tên kia. Thấy vậy, đám người Mộ Cốt thủ ấn biến đổi, ngay lập tức, từ trên người bọn hắn, hàng trăm lưỡi đao gắn đã liềm phóng về phía con rồng kia. Sau một hồi chống cự, trong tình huống đó, con rồng cũng bị mũi lao kia xuyên qua từng lớp vảy, khiến nó đau đớn gầm lên. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi, bọn họ đã khiến con rồng kia gần như kiệt sức. Tới đây, 4 tên kia gầm lên quát lớn nói: "Hiệu triệu bản mệnh hồn tỏa." Lời vừa dứt, 3 tên phía sau Mộ Cốt liền chuyển năng lượng trong Mộ Cốt. Thấy vậy, Khâu lão lẩm bẩm nói: "Ngay cả bản mệnh hồn tỏa cũng dám xuất ra, 4 tên kia liều mạng sao?" Lời nói của ông vừa dứt, ở phía trước, con rồng kia đã liền bị 4 xiềng xích xuyên qua cơ thể và giam giữ bên trong, mặc cho con rồng kia gào thét. Tới đây, Mộ Cốt hét lớn quát: "Các ngươi khóa nó lại, ta tới lấy bản mệnh chi hỏa." Dứt lời, hải tâm diễm từ trong cơ thể bạo phát bao thủ toàn bộ nơi này lại. Sau đó, phóng về phía dị hỏa, Mộ Cốt quát lớn: "Hậu quả như thế này, người có hối hận hay không?" Dứt lời, Mộ Cốt vừa định kết liễu con rồng kia thì bất chợt từ trên người nó, một luồng khí tức đã ầm ầm bạo phát, hất văng Mộ Cốt ra xa. Chậm rãi đứng dậy, Mộ Cốt quát: "Lại dám đem căn nguyên chi hỏa phát ra, người chán sống." Nói xong, Mộ Cốt lại một lần nữa đuổi theo nó. Phía xa, nhìn thấy sự tình này, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Cơ hội tốt của ta tới rồi." Dứt lời, anh ấy mắt liền sáng lên nhìn chằm chằm về phía trước. Cùng lúc đó ở phía xa, con rồng khổng lồ cùng đám người Mộ Cốt va chạm ngày càng kịch liệt. Giờ khắc đó, Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa liên tục vùng vẫy. Mỗi khi hai bên đánh vào, không gian nơi này lại xuất hiện những vết rách. Thế nhưng dần dần, ánh sáng bên ngoài cơ thể con rồng kia cũng đang mờ dần. Xa xa, mọi người bắt đầu bàn luận nói: "Không ổn rồi, lực lượng của Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa đang tiêu hao ngày càng lớn. Làm sao bây giờ? Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa có lẽ kiên trì không được bao lâu." Nghe vậy, Tiêu Viêm dứt khoát nói: "Không Lăng trưởng lão, ngài ngăn cản Mộ Cốt và tên tôn lão bị thương kia, việc còn lại cứ giao cho ta." Dứt lời, Tiêu Viêm thân hình liền phóng về phía trước. Thấy Tiêu Viêm nói thế, Khâu trưởng lão không kịp nghĩ nhiều, ông cũng liền phóng lên cùng Mộ Cốt và một tên tôn giả giao chiến. Nhất thời, khi hai bên đánh vào, lại một lần nữa dao động khuếch tán. Còn Tiêu Viêm vừa lao đi, anh ấy vừa lẩm bẩm nói: "Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa, người thuộc về ta." Phía xa, thấy Tiêu Viêm xuất hiện tranh đoạt, Mộ Cốt gầm lên, hắn liền sai đám tôn giả kia chặn anh ấy lại. Nghe vậy, đám người kia đồng thời lao lên. Thế nhưng đối mặt với hắn, Thiên Yêu Khôi đã liền lao tới. Sau đó, nó liền tung một cú đấm trời giáng về phía đối thủ, làm nơi đây không gian như bị xé toạc, một màu cam nóng cháy tản ra, thân thể tên tôn giả kia đã bị đẩy lùi. Còn Tiêu Viêm nháy mắt đã tới gần dị hỏa, rất nhanh lấy một luồng hỏa diễm màu xanh bao phủ lấy cơ thể, sức mạnh của anh ấy liền bộc phát. Thấy Tiêu Viêm được bao trùm bởi dị hỏa ở trước mắt, Tam Thiên Diệm Viêm Hỏa thèm thuồng, nó lập tức há cái miệng khổng lồ lao tới.
Đối diện với nó, Tiêu Viêm gầm lên quát, muốn cắn nuốt dị hỏa của ta, phải xem ngươi có bản lĩnh đó không đã. Dứt lời, cầm trọng xích vung lên, Tiêu Viêm liền hung hăng đập thẳng vào cái miệng khổng lồ của Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, làm một vụ nổ ầm ầm bạo phát, kèm theo ánh sáng chói lóa tản ra xung quanh. Tới đây, Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa tức giận, từ trong miệng nó, một đoàn ánh sáng như tia điện đã liềm phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm liền vung trọng xích lên và bắt đầu huy vũ, một chiêu lục hợp du thân xích tạo thành một màn chắn phòng ngự hiện ra. Chỉ trong nháy mắt, hai đòn công kích đã va chạm, mọi thứ đều nổ tung rồi từ từ tan biến. Tới đây, Tiêu Viêm biết con rồng kia đã suy yếu và thời cơ đã đến. Ngay lập tức, anh ấy chân đạp hư không liệp phóng thẳng về phía Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã tới đỉnh đầu của nó. Sau đó, trong tay Tiêu Viêm, bình ngọc cũng liền xuất hiện rồi nhỏ ra một giọt tinh huyết màu vàng vào trán của Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Nháy mắt sau, long ấn trên trán nó cũng liền xuất hiện. Thế nhưng đồng thời vào lúc đó, trên tay anh ấy, long ấn cũng sáng lên. Sau đó, nó liền đưa Tiêu Viêm vào không gian mơ hồ tràn ngập ánh tím quỷ dị. Khi Tiêu Viêm hoảng hốt nhìn xung quanh thì thấy thân thể khổng lồ của Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa từ từ lượn lờ bay tới rồi đứng trước mặt mình, trong ánh mắt của nó đầy sát khí. Thế nhưng, Tiêu Viêm không sợ hãi, anh ấy lớn tiếng quát, đến đây đi, ta muốn xem ngươi có thể hung dữ đến cỡ nào. Dứt lời, linh hồn của cả hai đã liền lao vào nhau giao chiến, rồi va chạm vô cùng mãnh liệt. Trong không gian hư vô, từng luồng năng lượng cứ thế bạo phát. Vừa đánh, hai người cũng võ mồm rất gắt. Sau một hồi, con rồng kia gầm lên, trên miệng nó, hỏa diễm màu tím cũng liền phun ra. Đối diện với nó, lấy một cái màn chắn bao phủ cơ thể, Tiêu Viêm mạnh mẽ đỡ lại toàn bộ hỏa diễm đang lao tới thiêu đốt. Giờ khắc đó, trận đấu quyết định sinh tử mới chính thức bắt đầu. Bên ngoài, thấy Tiêu Viêm cùng con rồng kia đột nhiên bất động, mọi người lo lắng. Bất chợt Tào Dĩnh nói, sao lại thế này? Ta nghĩ bọn họ đang giao chiến bằng linh hồn. Nghe vậy, Tào Dĩnh sắc mặt đại biến, thế nhưng bây giờ bất kỳ ai muốn can dự vào cũng không được. Thế nhưng, Mộ Cốt cũng đã phát hiện ra, ngay lập tức hắn ta cắn răng quát, ngươi ngăn bọn họ lại, ta sẽ ra tay. Dứt lời, hắn lao về phía Tiêu Viêm. Thấy thế Khâu Lăng quát, Tào Dĩnh, ngăn hắn lại. Nghe thanh âm này, Tào Dĩnh định lao lên thì đã lập tức bị một tên tôn lão của hồn địa cản lại. Phía xa, Mộ Cốt đã tới gần Tiêu Viêm, nhìn nam nhân kia bất động, hắn thèm thuồng nói, Tiêu Viêm, cảm ơn đã cho lão phu cơ hội xử lý ngươi. Dứt lời, bàn tay lão ta định chộp lấy người Tiêu Viêm thì bất chợt thân ảnh Huyền Không Tử đột nhiên xuất hiện, đánh mạnh vào ngực hắn chấn bay Mộ Cốt ra xa. Sau đó, thanh âm ông vang lên nói, nếu đã đến đây, vậy lưu lại vài kỷ niệm đi. Nghe vậy, bốn tên tôn lão của hồn điện lập tức lấy ra ngọc giản bóp nát định chạy trốn. Đáng tiếc, Huyền Không Tử rất nhanh, ông đã đánh ra một chảo trúng ngực của bọn chúng. Dưới một quyền này, bốn gã đấu tôn bị đánh cho tan tác. Thế nhưng, ông vẫn để bọn chúng thoát được. Đến khi nhìn về phía con rồng kia, ông thấy cơ thể nó đang dần bành trướng. Thấy vậy, ông lẩm bẩm nói, sao lại thế này? Tam Thiên Viêm Hỏa Diễm muốn bùng nổ sao? Tiểu tử kia quả nhiên to gan. Trong lúc Huyền Không Tử trầm ngâm, thân thể cự long rốt cục chuẩn bị nổ tung, một luồng tử hắc hỏa diễm dị thường đã đi ra bên ngoài. Thấy nguy hiểm, ông quát, Khâu Lăng, đưa bọn hắn rời đi. Nghe thế, Khâu Lăng cũng lập tức dẫn mọi người rời đi. Thế nhưng, Tào Dĩnh lại ngoái đầu lại nói, lão sư, còn Tiêu Viêm. Nghe thấy lời nhắc này, Huyền Không Tử không chần chừ, ông lao tới định chặn Tiêu Viêm lại thì bất chợt Thiên Yêu Khôi đã lao tới đánh bay ông ra xa. Đến đây thì tất cả đã muộn, khi cả hai dừng lại, thân thể cự long cũng đã nổ tung, ánh tím bạo phát bao trùm toàn bộ nơi này lại. Tới đây, Huyền Không Tử cũng không thể ở lại được nữa, ông đành phải rời đi. Thế nhưng trước khi đi, ông đã thấy từ người Tiêu Viêm tràn ra một cỗ hỏa diễm. Thấy vậy, ông lẩm bẩm nói, tiểu tử, ngươi đã có lựa chọn, vậy thì chúc ngươi may mắn. Dứt lời, ông cũng liền rời khỏi nơi này. Cứ thế trong không gian phong bạo tím lịm kia, bây giờ chỉ còn lại một mình Tiêu Viêm mà thôi. Còn Huyền Không Tử, ngay khi ra bên ngoài, ông lớn tiếng quát, giúp ta phong bế tinh vực. Nghe thế, hai vị cự đầu bên cạnh liền hành động. Đến đây thì hết tập 127/5 đấu phá thiên cung. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 128 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!